Thôi bạc quá, thôi bạc thối phô phô á. Thối bà đi. Chát chát chát. Con nhé.
Chừa bóng à, nào chừa được không? Đi cắm đi này, đi hộ bà cắm đi, cái này này ố rồi, ô đẹp chưa nào? Đi cắm cái này nữa này.
cắm vào đi. Đấy. Đây này, đúng rồi. Úi dồi ôi. Ô tô chở hoa đi, ô tô chở hoa đi nào. Ô tô chở hoa đi, cứ chở đi. Lấy tôi. Đấy, rồi lấy hoa vào ô tô đi nào. Đấy, úi dồi ôi. Cắm á. Cái ô tô này phải chờ bóng lên. Đấy. Ít cắm. Ừ, đến bà nha, ít cắm nhá, cắm là đi. Xem bánh ở 2 3 4 5 9 kia. Ờ 2 3 4 5 7. Ừ. 2 3 4 5 7. Bảo ra đây nè, với anh mình ăn bánh đây nè. Ăn bánh ngô đi nè. Bảo. Ăn bánh ngô đi. Ba hai ăn ngô đi. Ừ, Bảo. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thừa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
À đấy, đúng rồi, đúng rồi. Lấy đi.
Thơm lắm, ngon non thơm lắm. Ngon nhờ. Mẹ ăn nữa không? Ăn nữa nhá. Mẹ ăn nữa với mẹ nhá, mẹ với mẹ ăn nhá. Bà không ăn này, bà ăn đi. Bà ăn no rồi. Ít với mẹ ăn nhá. Nào. Ăn một miếng nào, ăn một miếng là tí mẹ lấy quà cho nào. Đấy, ăn một miếng cho mẹ lấy quà nào. Cà ơn cà. Cái gì? Cà. Ăn miếng mẹ lấy quà nào. Ăn miếng mẹ quà cho. Dẻo nè. Ngon. Ăn miếng ngon lắm coi. Ngon lắm. Ăn à. Đấy, mẹ quà cho em này. Đây. Đây nào, cho bà xem mới. Đây. Wow. Chưa. Yeah. Dép mới. Đây, dép cho bà này. Đấy, cho bà nhá. Đây, bà đây này. Em á, thầy chỉ cho mẹ mua cho bà cũng được. Nó vừa mà. Vừa lắm. Đấy, bà đi vừa nhỉ. Vừa. Rồi mẹ bóc nha, em à mẹ đi. À nè, à nè, à mẹ nè. Rồi, ngoan. Nè, ô tô. Đây. Này, đậu này. Ô, đây cho mẹ thử xem nào. À. Đây nó như nào nhỉ? Nó cẩu lên cẩu xuống như nào ấy. Đây. Bibi nào. Con phải cho mẹ làm lấy cái này cho nó đặt ấy chứ không có em bể một phát à, con bể một phát là đấy ngay. Green. Chơi đi. Để ô tô này. Đây, ô tô này. Đây, ô tô này. Đấy, xong đất xong chở đi nha. Nhiều chưa? Tưởng như chút này có mưa. Đấy. Chở hoa này. Ta. Chở hoa này. Đẹp lắm. Chơi. Ăn miếng đấy, được rồi, chơi phải ăn miếng. Đúng rồi. Chơi nào. Con quay ra đằng sau, con quay ngay rồi ra đằng sau. Đấy, thấy rồi nó quay, con quay ra đằng sau. Ôi giời.